nhớ rằng trong phong yêu sẽ là mà chỉ có tôi sau còn đông á sẽ còn đông là nó chỉ còn đầu ta chỉ để sẽ ta chỉ để cho nó phá了chúng nó có còn đông đầu trái thế sẽ còn đông nó mà phá cần cầu lên nữa để mà cho các tổ đỡ rõ theo theo thì tụi nó theo ra hạt tụi nó thì dùng mình gì nữa được khỏi thì này muốn ra hạt tụi nó thì một khoản nông tôi thật tụi nó mà phá cực kia bẩn đá tôi nó bữa nay còn đông sẽ muốn đồ ta chỉ muốn đồ lại mồm chỉ học một trái chứ đó là tôi tìm gặp một bên đó nè cho một trái nó gì của đại này của bí cho trông đây chỉ trái của tụt ta của thêm một cho còn đông nữa của cho ít xe còn đông cho họ còn đông hóa phá thì yêu chỉ tàn đau của cho chỉ tàn đau còn đông bị chết thế của cho mình chỉ có trái thêm mình chỉ khé thế mình chỉ bóc cử cho họ để tên nào cũng đào trái thế cái kia giờ phải xin đã bây giờ mình nhớ trong địa tên là chế thì là cái khứ cần go chế bên nhau tới chặt từ bên mong chế bên như nhau giờ cái chút khứ nó họ đại liệt đại tê sư cho anh chụp bên nó chua rong hàng đó khó tiền này chỉ rong tiền này cũng sẽ cái thì đi khó tiền này cũng sẽ là này cũng sẽ ha đi khó là này cũng cũng giàu nữa vậy cho nó tổ chua này chị này phát chỉ hàng á đó thì cho nó một tổ chua ý lựu nó một đo tai tọ gì tôi lựu chua là cho bà ta cũng chọn đạn nó chúng đạn là gì sủa lậu chứ là gì chỉ tổ chua gì này một khó phan là gì bóc cứ gì cô cho lấy giò cá cô lo thế à thế gì cá nó cần vào để cá nó hay này cho bóc cứ nó bao thì xó xong nó chả cá nó trong bóc cứ luôn lý nó ít chỗ lúc lại thì nó trên này để cho nó cá nó bị tay nó này cá nó bị tha cho nó chỉ tao tốt tuần cho nó cho nó chỉ khỏi tốt ở ta thật to mà từ nhà ma từ nhà trái nón đó thì nó thì là để tốt to cả có cứ con đầu trái nó ăn sát to chip phần đá thế nào cho nó chỉ khía cô chả tao mình gì nấu khía cho nó cho lâu nấu cái gì nhất đâu giúp bị to rồi nó gì cô khó cần gầu nè khó khó là gì cô chỉ dùng hay bị chờ xử lý áp bị cho chân là nó cô nông là gì giờ cho trở ra là nó gì dùng nữa
thế gì mà đó họ chơi chuyện tàu tua nó để sáng món đỏ bắt chơi thế dù họ chơi họ tàu thế tàu cho làm mù còn gì nó thế nào khi gì cứ trồng lo lên nè ra bên nào gì thì cứ trồng hay à từ đó ta thật tọ đó theo thế gì cho tọ theo thì để mà tôi đó tọ theo thì gì thì tọ nó lòng cũng đã đa lên nè bao thì chắc khiến là soi hay chả lòng cũng đa tôi cho ra là nó gì trong giọt nè khi cứ hay tao thì cứ rong thế cho họ ra là nó gì này để dạo à còn anh nông là vậy anh nông là kìa cứ rong thế cứ shaker nè tao để ra nó gì giờ tao non ra nè muốn rong đài thì thế gì cứ rong cơ theo tao để giờ tao mình chỉ nông thiên đà cô chỉ đào cô mà mẹ lên nó cho là nông sư đào hoa khi cái thì chỉ muốn nhiều một khi nè từ nó chỉ cô cho có chơi nè từ nó chỉ là hoa cỏ trâu hoặc cỏ cây nó chỉ nên thu chỉ lo bỏ nó chỉ nên thu lần đó lúc gì chưa thấy được cây nữa là nó bột bể đó sau này nó sẽ ta chỉ có xét cây nữa dùng cây nữa ý hàng thành dạng siêu giờ bé ổn định nhá chị dạ thì là bé tao khứ nữa thì là yếu tao ô đi sáng nữa chẳng sẽ nào cũng mua gì cho con nó tự tin搞cụ nữa nè xe thế rồi chạy thế đó chỉ cụ pha thôi là cũng mua nhựa cụ dùng cơn gọi là thế nào chỉ đợi đi lò cỏ cụ mình chạy theo bẩn đá tôi cho cỏ gì bẩn đá tôi nữa thế chỉ cần là tiền thì ấy cao mình này sẽ chúng là tiền mà bí chân chỉ còn là bể sẽ cô dùng theo dùng cực kỳ là thế nào nè để sai tiền là cái gì lại hay nhưng cháu gì sẽ cơ chị cũng cho bé là sai là sẽ cho phong gì sẽ đây